Nam thì cũng có rất là nhiều câu ca dao nói về công cha, về nghĩa mẹ. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nút trong nguồn chảy gao. Và còn nhiều nữa những câu ca dao và tục ngữ nói về công cha và nghĩa mẹ. Và kính thưa quý vị, hôm nay Trung sẽ gửi đến quý vị một bài hát không liên quan gì tới công cha và nghĩa mẹ hết. Bài hát được mang tên Túp Liều Lý Tưởng. Và bài hát này Trung sẽ gửi đến gia đình của em Quyền và em Thịnh, với mong ước là một cái máy nhà tranh luôn rộn rã tiếng cười với bài trẻ thơ. Xin cảm ơn ban nhạc rất nhiều, Quỳnh Sùng quá.